Đây. Hey, happy. Vui vẻ. Funny, buồn cười. Funny. Có muốn ăn hả? Ra đây tụi nó vui quá, nó không chịu ăn. Lucky. Bây giờ trở thành thần thú ha. Hết sợ nước rồi ha. Chạy đi chơi trước tôi luôn. Chỉ có Honey thôi. Honey là con luyện làm tiên thú luôn rồi. Honey đúng không? Honey là lên level mới tiên thú. Honey đi theo sao để bảo vệ Tio nữa hả? Hey, happy, funny, lucky, funny, làm một viên đi con, cho có vitamin. Rồi. Rồi nó thấy nước nó mê. Đi xuống uống nước muối luôn. Trời ơi, này nó đi uống nước muối, nó thiếu vitamin muối. Con bị thiếu muối quá hả Phân này? Bởi vậy nó mới là buồn cười. Nhìn nó vậy nó chưa đủ mắc cười nữa mà nó còn phải đi uống vitamin muối nữa. Bữa này vui quá hả con? Phân này nè. Phân này nó vui lắm.